ngồi trên đấy. Con xin thấy con nồi. Xuống. Lâu. Xuống, nhanh. Rất giỏi da đen thế. Mới là sẽ con sợ lắm. Con sợ nhá. Con sợ lắm mà con sợ gì? Muốn là con là hết bùn. Hết cả bùn. Bộ đồ cam đấy là cái gì đấy? Đường. Sai, đấy là muối mà. Đường. Anh là nói là đường rồi cơ mà. Hôm nay con có dám được trực tiếp không? Không. Thôi dám được trực tiếp không? Không. Bố bảo này, nhìn máy quay nhé, xong bố đếm 2, 2, 3, xong con biết phải làm gì không? 1, 2, 3. Xin chào. Xin chào 2, 8. Xin chào mọi người, hôm nay thì bố con mình sẽ vào bếp và làm bánh cuộn. Hôm trước sinh nhật Cam thì làm bánh cuộn cầu vồng rồi, Cam thích rồi. Nhưng mà hôm trước đấy thì chỉ chọn cái phần màu hồng để mà ăn thôi, cho nên là hôm nay thì mình sẽ làm nguyên một cái bánh cuộn nhá. Ok? Xin một sao với màu hồng. Một màu thôi, đừng có tham lam. Bây giờ thì mình sẽ đổ lòng trắng với cả lòng đỏ trứng ra nhé. Con biết không? Không. Thôi cái này khó để bố làm cho. Đây con phụ trách cầm mấy cái màu này cho bố. What? Giữ mấy cái màu đấy cẩn thận ha. Đầu tiên là chúng ta sẽ tách 5 lòng đỏ với cả lòng trắng trứng này. Để cho mắt tí nhá. Hả? Bị chớm mắt á? Hôm nay thật ra là bố con mình đang khá là mệt nhưng mà vẫn phải làm bánh để phục vụ một người, Cam nhỉ? Chúng mình phải làm bánh để phục vụ ai? Vừa con cần An. Phục vụ con. Ôi, mẹ có liên quan gì trong vụ này đâu. Tự nhiên sáng dậy bố là làm bánh thôi lại bảo là mẹ muốn ăn. Mẹ mà. Con cơ mà. À, bệnh mẹ thế. Uống. Thôi đâu em đi chợp mắt đi, chợp mắt xong rồi dậy ăn bánh là vừa. Cam nhở? Con bê ra ngoài máy giặt đi. Ui giời. Con bê cái vỏ trứng. Đây con để vỏ trứng ở đây. Đó con cho đi. Con cho vào cái kia chứ. Có xa quá à? Không để được không? Để vỏ trứng ở đây, mẹ heo đang tích cái vỏ trứng để bón cây. Trèo được đây không? Ôi dồi ôi, lớn nhỉ. Trèo được. Quay cái mặt người thích ăn bánh ra đây nào. Đấy. Hai bố con mình làm nhưng mà có một khán giả. Đấy, nằm ở đằng kia. Nằm ở đây. Đấy, sướng. Điêu dã man luôn đi chồng ạ. Anh điêu gì? Bố có nói điêu không? Từ đêm ra từ đêm không bây giờ anh lại bảo là Bây giờ thì sẽ cho một nhúm muối vào trong. Đây với là muối vào đây với là đường. Đúng, cho một nhúm muối vào trong chỗ lòng đỏ này. Và cho 50g đường vào trong chỗ lòng đỏ nhá. Và đúng rồi, đây một xíu nữa. Đó, đây con cho nước vào. Đổ vào. Ok. Ô, xíu nữa, chưa đủ. Đúng rồi. Thank you. Bây giờ thì sau khi mà đã cho một nhúm muối và 50g đường vào 5 cái lòng đỏ rồi, mình sẽ đánh đều cái lòng đỏ này lên. Đó, sau khi mà mọi người đánh lòng đỏ này khoảng tầm 5 phút thì nó sẽ được một cái hỗn hợp nó màu vàng nhạt với cả nó nhuyễn như này. Đây con bóp màu trong này cho bố nhưng mà cẩn thận bóp ít thôi, không nó bị đậm màu quá. Từ. Đó, bóp đi. Ôi rồi, ok, bố nghĩ là ok rồi đó, không biết có bị nhiều không ta. Đấy, bây giờ Cam đánh lên, bây giờ chỉ cần Cam đánh thôi nó mới có màu hồng. Nào con cầm cái máy. Tắt máy đi. Đừng tắt, đây. Đó, cầm ở đây. Wow, nó thành màu hồng rồi này. Cầm này. Này, con cho vào đây một ít vani nào. Đổ vào. Từ đổ ít một thôi nhá. Đổ ít một thôi. Ok. Hơi nhiều rồi nhá. Con vẽ được hình trái tim đúng không? Đó, các bạn cứ đánh cái hỗn hợp lòng đỏ này đến khi nào mà cảm thấy nó hơi sánh lại. Và nó sánh như này, nó tạo thành một cái hỗn hợp sệt như thế này. Đó, thì lúc vậy con làm đổ đường ở đây đấy. Đấy, sánh và
nhuyễn mịn như thế này này. Đó, các bạn thấy dòng chảy như kiểu sữa đặc ấy là được. Hỗn hợp tiếp theo là chúng ta sẽ cần 45 g dầu ăn và 45 g sữa tươi. Ok. Bước tiếp theo là bây giờ là chúng ta sẽ đánh lòng trắng nhá. Ở đây mình có 5 cái lòng đỏ. Xin lỗi các bạn, 5 cái lòng trắng chứ. Nhầm lại lòng đỏ. Đấy, và 70 g đường. Bây giờ chúng ta sẽ đánh bông cái hỗn hợp này lên để chúng ta trộn vào làm bánh ha. Đây này, mình sẽ chỉ cho các bạn kỹ cái cách mà để làm sao mà chúng ta đánh được cái lòng trắng này đúng chuẩn. Và đây cũng là một trong những cái cốt bánh, một cái công thức làm bánh cơ bản dành cho những bạn nào mà bắt đầu làm bánh bông lan, bánh cuộn hay là bánh gato. Đấy, đây là những đây là một cái công thức rất là cơ bản. Và mình chắc chắn rằng là nếu mà bạn nào mới bắt đầu làm bánh ấy, thì nên học theo cái công thức này, nó rất là dễ. Cái bước đánh lòng trắng này thì nó rất là quan trọng, tại vì là nó sẽ quyết định là cái bánh của các bạn nào sẽ có thành công hay không nhá. Bây giờ Cam sẽ hỗ trợ bố trong việc là cho đường vào nhá. Ok, nào con cầm bát đường này đi. Đầu tiên này, các bạn sẽ đánh. Đầu tiên là khi mà các bạn thấy đánh nó nổi những cái bong bóng lớn như này rồi thì các bạn sẽ vắt vào đây cho mình khoảng tầm 10 giọt nước cốt chanh. Cái máy nhà mình ấy thì nó có 5 số, nhưng mà mình sẽ chỉ đánh ở mức số 2 hoặc mức số 3 thôi, đánh mức vừa để cho cái đường nó còn tan nhá. Khi nào các bạn thấy nó có những cái bọt mịn như thế này thì chúng ta sẽ cho đường vào. Đường ở đây chúng ta sẽ 70g này chúng ta sẽ chia làm 3 lần nhá. Rồi bây giờ Cam cho một phần ít nhỏ nhỏ vào đây cho bố. Chia làm 3 phần. Này con cho dịch bạn. Rồi, ok. Đây, các bạn thấy phần lòng trắng trứng không? Mình đánh không? Đấy, sau một lúc mà các bạn đánh ấy thì khi mà các bạn nhấc cái que đánh lên thì cái chóp của cái lòng trắng trứng này nó hơi rủ xuống. Đó, mọi người nhìn nhá. Đó, mọi người nhìn này. Đó, cái chóp của cái lòng trắng trứng, cái chóp trên cái que này nó hơi rủ xuống. Hoặc là mọi người kiểm tra bằng cách là ở dưới cái đây, ở dưới cái bát của mình hoặc là trên cái que nó cong xuống như thế này. Đó, chúng ta sẽ đánh thêm một chút nữa để cho nó vẫn giữ được cái độ cong của chóp, nhưng mà nó cần đặc hơn thế này một chút. Đó, mọi người thấy không? Là bây giờ này, cái chóp ở trên cái bát đánh trứng này này. Cam đừng thổi. Đó, nó chỉ hơi cong nhẹ xuống. Hơi cong nhẹ xuống như vậy. Đây, hơi cong nhẹ xuống là được nhá. Mọi người nhìn được không nhỉ? Mọi người nhìn được không? Cái chóp của cái lòng trắng này này nó hơi cong nhẹ như thế này là được. Và quan trọng nhất là thế này. Cam nhìn này. Xuống và nó không đổ vào đầu, nó không bị chảy đâu, nó có bị chảy đâu kìa. Này, nó có bị chảy đâu, nó không làm sao hết luôn á. Này. Là được nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đúng, nó sẽ cứng, nó chắc lại rồi con. Bây giờ chúng ta sẽ đi cân bột. Nào. Đúng rồi, bây giờ con ngoáy thoải mái nó cũng không đổ luôn. Bây giờ con tự úp lên đầu đi. Nào. Tự úp lên đầu xem nào. Đúng rồi, con úp ngược xuống thì nó không đổ được đâu mà sợ. Đây. Này, đây nó có bao giờ nó đổ được đâu, đây. Bây giờ chúng ta sẽ cân 90g bột bánh bông lan hay còn gọi là bột mì số 8, 90g nhé. Nào, 90g. Và 2g bột nở. Bột nở mọi người nhé. Đây này, bột nở baking powder chứ không phải là baking soda nhé mọi người nha.
Đây, bây giờ chúng ta sẽ cho hết cái phần lòng đỏ đã đánh ban đầu vào trong hỗn hợp lòng trắng. Đó. Cái bánh này bố nghĩ là sẽ có màu hồng đẹp ấy, tại vì là Cam là người cho màu mà. Bố cho còn không đẹp được bằng như Cam ấy. Cam khéo ghê. Nhưng mà sợ con vani xì nhiều. Không sao đâu. Đó, sau đó thì mọi người sẽ trộn cho mình theo kỹ thuật phâu, có nghĩa là mọi người vét như thế này này. Trời. Mọi người sẽ vét thành bát này, ngoáy xuống dưới, xong rồi trộn lên, chứ mọi người đừng kiểu ngoáy đều như này nhé, nó sẽ vỡ hết cái bong bóng của cái lòng trắng. Mọi người trộn theo kỹ thuật phâu, vét thành bánh. Đó, về giữa, vét thành bánh. Màu nhạt. Đúng, đấy. Tôi bố bảo cho nhiều màu hồng là tại vì một chút nữa nó sẽ nhạt màu đi mà. Đó. Bố sao mình đổ cái hỗn hợp này vào đây ạ? Mình đổ cái hỗn hợp bột vào đây con ạ, chứ không phải đổ hỗn hợp này vào bột. Bây giờ Cam sẽ giúp bố cho bột mì vào đây. Đây. Con xem trên hoạt hình rồi đúng không? Sẽ rắc đây để bố dạy Cam này. Một tay con cầm cái này. Đúng, chính xác, một tay con vỗ vào. Một tay con vỗ vào đây. Mình đến lượt tay. Đúng rồi. Một tay con vỗ vào, hai bố con mình cùng vỗ. Rây bột mì và bột nở vào. Em muốn lượt bên này. Đây, bây giờ Cam để yên tay đi. Đây, Cam để tay như bố này. Đó. Đó, nhờ Cam, tay của Cam đấy. Nhờ có tay của Cam. Để vào vẫn còn bột. Không sao đâu, dính bột một tí không sao. Đó, Cam để tay vào, để chắc mà, để dính vào bát. Đúng rồi. Đấy, nhờ có tay của Cam mà bố mới rây được bột đấy. Không thì bố không làm được luôn đấy. Đau quá, đau quá. Rồi, cảm ơn Cam. Đó, sau khi mà các bạn cho bột vào xong thì các bạn lại trộn theo cái phương pháp phâu là vét thành. Và Bố chúng ta... ơi, lượt ra nào với kìa. Bố xin lỗi, trời ơi, làm việc với bà già này thật là. Vét thành bát, ngoáy xuống đáy, rồi nhấc lên. Để khi mà trộn như này thì sẽ hạn chế tối đa được cái việc là các cái bong bóng ấy, nó sẽ bị vỡ. Đây là một cái bánh, cái công thức làm bánh bông lan cơ bản. Mọi người có thể làm theo nhé. Khi mà đã trộn này xong thì bây giờ chúng ta sẽ lấy bát dầu ăn với cả bát sữa tươi. Các bạn sẽ múc khoảng tầm 2 thìa, 3 thìa canh bột vào. 3 nhá. Số 3. Ok. Sau các bạn sẽ trộn đều với hỗn hợp sữa. Đây con trộn này. Biết trộn nào không? Cái này khó đấy. Không sao, dính đĩa rửa tay. Rồi, con cứ cầm luôn vào thìa đi. Đây. Rồi. Trộn đi. Con ngoáy đều cái đấy lên, trộn đều. Đúng. Trộn đều lên. Lên xuống sao? Đúng, lên xuống. Đã trộn đều được cái hỗn hợp dầu với cả sữa với cả một ít bột này rồi thì các bạn sẽ cho nó vào cái hỗn hợp bát bột lớn này. Chúng ta lại tiếp tục trộn này. Bây giờ nhá, chúng ta sẽ đổ bột vào khuôn. Nào, đổ bột vào khuôn, Cam giúp bố đổ nào. Đúng rồi. Em sẽ phải Mickey làm như thế này. Chị đã làm bạn á? Ok, giúp nào. Đó. Sau khi mà đã đổ bột vào khuôn xong thì các bạn sẽ phải dàn khuôn nhá. Nhớ dàn ra các góc này. Ơi. Đây, con cầm con dàn đi, đẩy ra các góc cho bố nhé. Giỏi quá, nhẹ nhàng thôi, nhẹ nhàng thôi. Giỏi thế nhỉ? Mặt. Đó, sau đấy thì bây giờ Cam đập này. Cam nhấc đi. Rồi, thả bạn xuống bàn. Đó, con cầm lên con đập bạn xuống bàn. Khoảng 2 cái. Đúng, để cho nó vỡ hết bong bóng đi. Vỡ bớt bong bóng đi. Ok, rồi bây giờ chúng ta sẽ nướng ở 180 độ trong vòng 12 phút mọi người nhé. Đây, chờ bố tí. Đây, 180 độ trong vòng 12 phút. Bánh thì mình cũng đã nướng trong này rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ làm phần kem ở bên trong bánh nhé. Rất đơn giản và ngon thôi. Đầu tiên là các bạn sẽ có cream cheese này. Đó, cream cheese các bạn mua về và để nó ở ngoài nhiệt độ phòng để cho cái phần cream cheese này nó mềm ra. Ở đây mình có 200g cream cheese.
nhà mình thích ăn nhiều kem ấy, cho nên là mình sẽ cho hết nó vào đây luôn. Tiếp theo là các bạn sẽ cho vào đây khoảng tầm 50 gram icing sugar nhé, nó là cái đường xay ấy. Đó, và sau đấy thì mọi người sẽ trộn đều cái hỗn hợp cream cheese với cả đường xay này lên cho nó nhuyễn mịn vào với nhau. Tiếp theo là mọi người sẽ cho vào đây 250 ml whipping cream nhé. Rồi, và các bạn sẽ dùng máy đánh trứng và các bạn sẽ đánh bông mềm cái hỗn hợp này lên. Ôi nhìn này. Đó, các bạn thấy phần kem này rất là nhuyễn mịn luôn. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ chỉ chờ bánh nướng chín thôi nhá. Kiểm tra phần bánh thì các bạn sẽ mở cửa lò ra này. Sau đó thì các bạn lấy bánh ra, các bạn sẽ dùng một cái tăm nhá. Các bạn sẽ cắm xuống. Các bạn sẽ cắm cái tăm xuống. Nếu mà trong trường hợp mà các bạn thấy bột không còn dính ở tăm nữa thì lúc đó là bánh đã chín. Ở đây thì mình thấy vẫn hơi dính này. Đó, cho nên là mình sẽ nướng thêm khoảng tầm 1 phút nữa. Đây, bánh đã chín rồi. Bánh chín rồi Cam ơi. Đó, bây giờ chúng ta sẽ ụp cái bánh ngược lại và để chúng ta bóc cái lớp giấy nến này ra nha. Cái phần dưới này nhá, nó sẽ là mặt trong của cái bánh. Bây giờ các bạn sẽ làm cho mình như này. Đầu tiên là các bạn sẽ cắt cho mình một đường vát chéo 45 độ ở cái cuối đường bánh. Thì cái này về sau nó sẽ là cái phần mà mình gập cuối cùng của bánh. Ở chiều bên này nhá, các bạn sẽ rạch cho mình 3 đường. Một đường này. Chỉ cần 2 đường nữa thôi ạ. Đúng. Rạch như thế này để một chút nữa khi mà các bạn cuộn cái bánh ấy thì cuộn nó sẽ dễ hơn. Bánh đã hơi nguội rồi thì các bạn sẽ gập bánh theo đường này. Các bạn sẽ cuộn như là cái việc các bạn cuộn kim bát ấy. Đó, các bạn sẽ gập cái này lại đầu tiên này. Sau đó thì các bạn sẽ cuộn lên. Đồng thời cái việc khi mà cuộn này thì các bạn sẽ kéo cái giấy này ra để chúng ta không bị cuộn cái giấy nó vào bên trong. Các bạn cứ kéo ha. Đó, các bạn thấy không? Các bạn vừa cuộn tay này, các bạn vừa kéo giấy. Như thế thì cái bánh của các bạn nó sẽ rất là tròn. Rồi. Và chúng ta sẽ túm lại ở phần cuối của cái giấy như thế này. Chúng ta sẽ cuộn lại để cho cái bánh này nó nghỉ ở đây. Cái bánh nó đã nguội bớt rồi, các bạn bỏ cái bánh ra. Chết phần kem này vào nhá. Tùy cái việc là bạn thích ăn nhiều kem hay ít kem thì chúng ta sẽ chết dày hay chết mỏng. Khi mà chết kem xong thì các bạn lại cuộn lại cái bánh như lúc nãy nhá. Các bạn chú ý này, chúng ta cuộn bước đầu tiên này. Đó. Tay kéo giấy, vừa kéo giấy đồng thời vừa cuộn bánh. Giấy cuộn bánh. Mọi người cuộn mà xong như thế này thì mọi người cuộn luôn cả cái giấy này vào cho mình nhé. Thế, và chúng ta sẽ cho vào tủ lạnh 20 phút để cái phần bánh này nó chắc lại. Ốc mái phân vào nhanh ha. Để yên mặt ha. Để yên. Đi bố mà mình nhưng mà mình mua đằng sau thôi, còn cái này thì sao bỏng mắt đấy. Nhớ đừng có cắt hết tóc của con đó. Làm sao mà cắt hết tóc của con được nữa. Nhắm mắt hả? Ok, close your eye. Qua đây.
Massage. Bố ơi, lúc sau cái làm vòi phun nước không? Bố ơi, con yêu bố. Thế á? Thế thì em nói yêu tôi. Bố, cái dạo tôi chơi đấy có một con Nào. có một con kiến và một con nhẹ bé. Bố ơi, Ơi. Nào. con yêu bố. Con mua này. Cho cái bánh có bên trong màu hồng thích không? Bố con vừa nghe con chưa? Bạn đây đóng con nhưng mà không có thịt kiến. Nhưng mà tại chơi con thì đúng phần đâu. Đúng rồi. Rồi, con hả? Theo ơi, Xinh lên còn gì nữa. mình chơi bóng đi. Không, Kia nó sắc hơn. Này này. Con ăn đĩa màu đỏ hay là đĩa màu xanh? nó xanh chứ. Thế thì con mẹ ăn màu đỏ. Con xịt sang đây này mẹ. Ủa. Ngon. Xong một xúc cả con. Một chút cho con ạ. Này hả bố? Bánh này là bánh gì hả ca? Ừ. Em đặt tên cho bánh không? Ngon không? Thật không? Ngon thật đấy, ngon giả Ngon vờ. lắm. Ngon thật đấy, ngon thật à? Chứ không phải là giả vờ cho bố vui đâu đúng không? Hay là giả vờ cho bố vui? Hả? Ngon thật à? Thank you. Cái cách làm cái bánh này thì rất là đơn giản. Và đây cũng là một trong những cái công thức cơ bản để mà các bạn có thể làm những cái bánh gato này. Nếu mà các bạn đổ vào những cái khuôn tròn tầm 16 cm, đường kính tầm 16 cm ấy, là mọi người được những cái bánh bông lan cơ bản rồi. Thì hy vọng rằng là mọi người sẽ làm những cái bánh dễ như thế này ở nhà cho cả gia đình của mình ăn trong cái mùa dịch này nhá. Cảm ơn mọi người rất là nhiều xem hết video này, và nếu mọi người thích thì ấn like này, subscribe, há mồm à, click vào cái chuông và tiếp tục ủng hộ cho gia đình Cam Cam nhá. Gia Cảm đình ơn gì hả ca? gia đình gì? Gia đình Quýt à? Gia đình gì? Ăn cam cam. Là cái gia đình 2 quả cam. 2 quả cam à? Lại còn lại 2 quả cam. Mình có mỗi 1 quả mà lấy đâu ra 1 quả nữa? Gia đình cam cam. À ok, tạm biệt mọi Bye người. bye mọi người đi ca.